Ngày 26 tháng 11 năm 2020, đất nước Chile vô cùng đau xót trước tin tức cô bé Melissa Chavez đã ra đi trong một đám cháy. Người mẹ Mirta Ados chia sẻ rằng, kể từ khi mất con, cuộc sống của cô không còn chút yên bình nào. Theo cô, kẻ đã gây ra điều này không thể được gọi là con người, mà là một con thú thật sự. Vụ việc này gây chấn động toàn Chile và nhận được sự đồng cảm sâu sắc từ cộng đồng. Tuy nhiên, sau khi xem video này, bạn sẽ khám phá một khía cạnh khác của Mirta, một sự thật khác với hình ảnh đau khổ mà cô cố gắng xây dựng trước công chúng. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Melissa Chavez Ados, sinh năm 2008 tại Coquimbo, là một thành phố cảng và là thủ phủ của tỉnh Elqui, nằm trên đường cao tốc liên Mỹ trong vùng Coquimbo của Chile. Melissa là con gái út của Mirta Ados và Dennis Chavez. Gia đình còn có 3 người con khác, nhưng danh tính của họ không được công khai. Ban đầu, Mirta và Dennis duy trì mối quan hệ khá tốt, nhưng ngay sau khi Melissa chào đời, cả hai quyết định ly hôn. Để chăm lo cho một gia đình lớn, Mirta phải làm việc không ngừng nghỉ. Công việc chính của cô là phục vụ tại quán bar La Silanita nằm ở quận Almagro. Trong một buổi tối tại nơi làm việc, Mirta gặp Luis Santander Espinosa, vốn là khách quen tại quán bar. Khi đó, Melissa, con gái út của Mirta, mới chỉ 2 tuổi. Từ nhỏ, cô bé đã thể hiện mình là một đứa trẻ khác thường, khá dè dặt và khó hòa đồng, đặc biệt là khi giao tiếp với người lạ. Điều này cũng không ngoại lệ với Luis, bạn trai mới của mẹ cô bé. Melissa giữ khoảng cách với Luis và trong một thời gian dài coi anh ta như người xa lạ. Tuy nhiên, đến năm 2012, khi Mirta và Luis có với nhau một đứa con, thái độ của Melissa dần thay đổi. Cô bé bắt đầu chấp nhận sự hiện diện của Luis trong gia đình. Dần dần, Luis tỏ ra quan tâm và dành tình cảm cho Melissa như con ruột của mình. Anh ta tự nhận trách nhiệm nuôi dạy cô bé, cố gắng tạo dựng mối quan hệ thân thiết. Tuy nhiên, sự yên bình này không kéo dài. Năm 2014, khi Mirta đi làm, Luis được giao nhiệm vụ chăm sóc Melissa. Thế nhưng, từ đây, những hành vi không phù hợp của Luis với Melissa bắt đầu xuất hiện. Từ những cái chạm đơn giản cho đến những hành động quái dị hơn. Dù Melissa còn nhỏ, nhưng cô bé đã kể lại câu chuyện đau lòng cho mẹ và Sandra Franco, một nhà tâm lý học làm việc tại trường mầm non nơi cô bé theo học. Nhận thức được mức độ nghiêm trọng của sự việc, Mirta và Sandra đã báo cáo với chính quyền. Chỉ trong vài ngày, các công tố viên đã vào cuộc và tạm thời tước quyền nuôi dưỡng của Mirta đối với Melissa. Ban đầu, quyền giám hộ của Melissa dự kiến sẽ giao cho cha ruột cô bé. Tuy nhiên, người cha này bị phát hiện đang sống trong tình trạng trầm cảm nặng, nghiện rượu và không đủ điều kiện chăm sóc con. Cuối cùng, Melissa được chuyển đến sống với dì ruột, Gina Chavez. Về phía Mirta, vào tháng 10 năm 2014, tòa án gia đình yêu cầu cô phải trải qua giám định tâm lý và tâm thần để xem xét khả năng giành lại quyền nuôi con. Sau hơn một năm vượt qua các cuộc kiểm tra, đến tháng 3 năm 2016, Mirta nhận được quyền nuôi Melissa trở lại. Điều đáng ngạc nhiên là ngay sau đó, cô đã quyết định đoàn tụ với Luis, người mà cô đã tố cáo vì có hành vi không đúng mực với con gái mình. Không chỉ đoàn tụ với bạn trai cũ, Mirta còn liên lạc với cơ quan chức năng để rút đơn kiện chống lại Luis. Điều này dẫn đến việc vụ khởi tố bị đóng lại và không bao giờ được tiếp tục. Trong những năm sau đó, không có bất kỳ báo cáo nào về hành vi vi phạm từ phía Luis hay Mirta. Đến tháng 9 năm 2020, cả gia đình Mirta chuyển đến một ngôi nhà nhỏ 2 tầng ở Coquimbo. Họ dường như mong muốn bắt đầu lại cuộc sống trong một môi trường yên bình và ổn định hơn. Nhưng quá khứ đau thương và những quyết định gây tranh cãi của Mirta vẫn để lại nhiều câu hỏi chưa có lời giải. Ở tuổi 12, Melissa ngày càng trở nên tự lập hơn. Tuy nhiên, cô bé ấy vẫn thường thu mình, thích ở một mình trong căn phòng nghe nhạc và đọc sách hàng giờ liền. Những tưởng cuộc sống của cô bé đã dần ổn định, thì Luis,
cha dưỡng của cô lại tiếp tục những hành vi không phù hợp. Lần này, thay vì bảo vệ con gái, Mia chọn cách phớt lờ, giả vờ rằng mọi thứ đều bình thường. Điều duy nhất khiến Mia bận tâm dường như chỉ là việc Louis dành nhiều thời gian với Melissa hơn với cô ta. Sáng sớm ngày 26 tháng 11 năm 2020, trước khi rời nhà đi công tác, Louis vào phòng Melissa và thuyết phục cô bé chấp nhận những hành vi quái đản của mình. Sau khi thực hiện hành động đó, anh ta rời đi, để lại cô bé trong tình trạng tổn thương cả thể chất lẫn tinh thần. Đến khoảng 10 giờ 30 sáng, Louis và con trai rời nhà, được camera an ninh ghi lại hình ảnh cả hai khi lên xe. Trong khi hai cha con rời đi, chỉ còn lại Mia ở nhà một mình với Melissa. Thật khó để hiểu điều gì đã thúc đẩy Mia làm điều kinh hoàng tiếp sau đó, nhưng hiện thực là cô ta đã lấy một con dao từ bếp, đi lên tầng 2 và tấn công con gái mình. Sau đó, để che giấu tội ác, Mia đã cố gắng tạo bằng chứng ngoại phạm. Cô ta nhắn tin cho nha sĩ, yêu cầu đặt lịch hẹn, rồi quay lại phòng của Melissa, đốt giường nơi cô bé nằm. Đến hơn 11 giờ trưa, camera an ninh ghi lại hình ảnh Mia rời khỏi nhà. Sau đó, cô ta ghé qua một cửa hàng tạp hóa, rút tiền, bắt taxi và đến phòng khám nha khoa. Chỉ 7 phút sau khi Mia rời đi, hàng xóm phát hiện khói bốc lên từ ngôi nhà và gọi cho sở cứu hỏa. Khi trở về, Louis và con trai nhìn thấy lính cứu hỏa đang nỗ lực dập tắt ngọn lửa dữ dội tại chính ngôi nhà mà họ đang ở. Vô cùng lo lắng, Louis hỏi Mia về Melissa và cô ta xác nhận rằng cô bé đang ở nhà một mình. Nghe vậy, Louis hoảng sợ, cố gắng lao vào ngôi nhà đang cháy ngùn ngụt nhưng bị ngăn lại. Sau khi ngọn lửa được dập tắt, lính cứu hỏa xác định đám cháy bắt nguồn từ một căn phòng trên tầng 2. Trong quá trình kiểm tra, họ phát hiện cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa và những gì còn sót lại của cô bé. Khi Mia trở về, cô ta nhanh chóng thể hiện mình là một người mẹ đang vô cùng đau đớn và gục ngã trước thảm kịch xảy đến với con gái mình. Trước mặt truyền thông, cả Mia và Louis đều tỏ ra tuyệt vọng, khẳng định rằng họ không biết ai là người có thể gây ra tội ác tàn nhẫn này. Họ hứa sẽ làm mọi cách để tìm ra sự thật và bắt thủ phạm phải chịu trách nhiệm cho những gì mà hắn đã gây ra. Tuy nhiên, những hành vi giả tạo này không thể che giấu được những nghi vấn ngày càng lớn từ phía cơ quan chức năng và dư luận. Đêm muộn hôm đó, cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa được chuyển về nhà lạnh để phục vụ công tác khám nghiệm pháp y. Trong khi đó, các thám tử tiếp tục công cuộc khám xét, điều tra tại hiện trường và một số vật chứng quan trọng đã thu thập được từ ngôi nhà để phân tích thêm. Kết quả khám nghiệm pháp y ban đầu nhanh chóng bác bỏ giả thuyết rằng cô bé qua đời do ngạt khói. Thay vào đó, các nhà điều tra đưa ra khả năng có sự tham gia của bên thứ ba dựa trên những vết thương và vết đâm nghiêm trọng tìm thấy trên cơ thể nạn nhân. Dù phía công tố yêu cầu giữ kín thông tin để chờ kết quả giám định cuối cùng, nhưng thông tin về khả năng có một kẻ thủ ác đã xuống tay với cô bé đã nhanh chóng lan truyền trên mạng. Điều này gây hoang mang lớn trong cộng đồng dân cư xung quanh. Người dân địa phương đã tổ chức biểu tình, yêu cầu chính quyền làm rõ vụ việc và lo ngại rằng một tội phạm nguy hiểm có thể đang lẫn trốn và hoạt động âm thầm trong khu vực. Trong khi kết quả giám định chưa được công bố, hài cốt của Melissa được đưa về gia đình để tổ chức tang lễ. Tại buổi lễ, Mia, mẹ của cô bé, lên tiếng kêu gọi mọi người nếu có bất kỳ thông tin nào liên quan hãy báo ngay cho cơ quan chức năng. Cha dưỡng Louis của Melissa dường như còn sốc hơn cả chính mẹ ruột của cô bé vì anh ta còn đưa ra lời kêu gọi tương tự như vậy. Tuy nhiên, trong lúc tang lễ đang diễn ra, một số người đã công khai bày tỏ sự nghi ngờ và đổ lỗi cho Mia. Những lời buộc tội này đã xuất phát từ việc có nhân chứng nhìn thấy một người phụ nữ rời khỏi ngôi nhà ngay trước khi đám cháy bùng phát. Một số khác lại cho rằng họ thấy một người đàn ông lớn tuổi đi ngang qua ngôi nhà chỉ vài giây trước khi khói bốc lên từ tầng 2. Dựa trên các đoạn ghi hình từ camera an ninh gần đó, các thám tử không tìm thấy bằng chứng nào cho thấy có người lạ xâm nhập hiện trường. Do đó, giả thuyết về sự tham gia của bên thứ ba bị loại bỏ. Thay vào đó, cơ quan công tố triệu tập Louis và Mia để thẩm vấn với tư cách là các nghi phạm chính, vì họ không thể hoàn toàn loại trừ sự liên quan của cả hai người này. Trong buổi thẩm vấn, Louis và Mia tỏ ra khá đồng nhất trong lời khai. Cả hai người kể lại chi tiết các sự kiện xảy ra trong ngày hôm đó. Họ cũng tự nguyện giao nộp điện thoại di động của mình để hỗ trợ công tác điều tra. Đến khi kết quả giám định cuối cùng được công bố, sự thật về sự ra đi đầy bi thảm của Melissa đã được làm sáng tỏ.
Theo các chuyên gia, những vết thương cô bé phải chịu không gây tử vong ngay lập tức. Nếu được phát hiện và cứu chữa kịp thời, cô bé hoàn toàn có thể sống sót. Cụ thể, Melissa bị chấn thương sọ não nghiêm trọng. Cô bé có đến 11 vết dao trải rác trên cơ thể và các dấu hiệu rõ ràng cho thấy cô bé đã bị tấn công và cưỡng ép trước khi qua đời. Những chi tiết đau lòng này đã được cơ quan điều tra chia sẻ với giới truyền thông và càng làm bùng lên làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Cho dù các nhà điều tra nỗ lực tìm kiếm, mẫu vật liệu di truyền của nghi phạm chính không bao giờ được thu thập đầy đủ. Tuy nhiên, kể từ thời điểm đó, nghi ngờ từ công tố viên đã hướng về Louis. Trong khi đó, việc phân tích các vật chứng thu giữ tại hiện trường cho thấy dấu vết DNA của Myrta và Melissa có xuất hiện trên một số đồ vật. Đáng chú ý nhất là một con dao làm bếp, được cho chính là hung khí của vụ án. Việc phát hiện DNA của các thành viên trong gia đình trên dao có vẻ không bất thường, vì họ có thể đã sử dụng con dao trong sinh hoạt hàng ngày. Thế nhưng, điều quan trọng nằm ở vị trí của dấu vết DNA được tìm thấy. Theo các chuyên gia pháp y, dấu vết DNA của Myrta chỉ có trên cán dao, trong khi DNA của Melissa chỉ hiện diện trên lưỡi dao. Kết luận này đã khiến mọi người nghi ngờ chuyển hướng tập trung vào Myrta. Cuối cùng, đến ngày 2 tháng 2 năm 2021, cô ta chính thức bị bắt giữ. Ngay sau vụ bắt giữ, người đứng đầu cơ quan điều tra án mạng đã tổ chức họp báo công khai các bằng chứng quan trọng. Sau phiên điều trần sơ bộ, Myrta chính thức bị buộc tội gây án mạng và phóng hỏa. Một trong những bằng chứng bổ sung quan trọng do phía công tố trình bày là đoạn video ghi lại trình tự thời gian các sự kiện trong ngày xảy ra vụ án. Video này cho thấy khoảng thời gian từ lúc Myrta rời khỏi nhà đến khi khói từ đám cháy xuất hiện là cực kỳ ngắn. Điều này càng củng cố thêm nghi vấn về hành vi phạm tội của cô ta. Dựa trên những bằng chứng thu thập được, tòa án quyết định giam giữ Myrta trong vòng 180 ngày để cơ quan công tố tiếp tục điều tra. Trong thời gian này, nhà chức trách cũng bắt đầu làm rõ mối quan hệ giữa Louis và Melissa. Đặc biệt khi có những dấu hiệu cho thấy Louis có thể có liên quan đến việc lợi dụng Melissa trước khi cô bé qua đời. Thế nhưng, chỉ vài ngày sau khi Myrta bị bắt, Louis dường như nhận ra tình thế bất lợi của mình nên đã nhanh chóng bỏ trốn. Nhiều chiến dịch truy bắt đã được triển khai ngay lập tức và cuối cùng, ngày 17 tháng 11 năm 2021, Louis cũng đã bị bắt. Anh ta ngay lập tức bị đưa đến văn phòng công tố và bị buộc tội có hành vi xấu với Melissa trong nhiều năm. Sau phiên điều trần sơ bộ vào ngày hôm sau, thẩm phán ra lệnh giam giữ Louis tại một nhà tù ở La Sirena. Cuối cùng, vào ngày 29 tháng 11 năm 2021, cơ quan công tố đã chính thức đệ đơn tố cáo Myrta, khép lại một phần của chuỗi sự kiện đầy đau thương và phẫn nộ trong vụ án này. Gần một năm sau vụ án, ngày 23 tháng 9 năm 2022, một phiên điều trần quan trọng được tổ chức nhằm tổng kết cuộc điều tra. Khi đó, cả bên công tố lẫn luật sư bào chữa đều đưa ra nhiều lập luận, cùng lời khai của các nhân chứng quan trọng để làm sáng tỏ vụ việc. Đặc biệt, điều gây phẫn nộ hơn cả, những người cùng phòng giam với Myrta đã cung cấp những thông tin gây chú ý. Đó là tất cả họ đều khẳng định rằng Myrta chưa bao giờ tỏ ra hối hận hay đau khổ về hành vi tàn nhẫn mà cô ta đã đối xử với chính con gái mình. Các chuyên gia tâm lý cũng đưa ra các phân tích và đánh giá về tâm lý của Myrta, miêu tả cô ta là một người thiếu thốn hoàn toàn sự đồng cảm. Dù vậy, họ cũng khẳng định rằng Myrta hoàn toàn nhận thức rõ ràng về tính chất phạm pháp của hành vi mình gây ra. Ngay từ đầu, cô ta đã có những nỗ lực nhằm đánh lạc hướng nghi ngờ bản thân để che giấu tội ác. Các chuyên gia kết luận rằng, dù có lúc Myrta có biểu hiện mất kết nối với thực tế, nhưng cô ta vẫn tỉnh táo khi thực hiện hành vi phạm tội và che giấu tội ác. Ngày 21 tháng 1 năm 2023, ngay trước khi phiên tòa xét xử chính thức bắt đầu, Myrta bất ngờ được đưa vào bệnh viện thành phố do sức khỏe suy giảm nghiêm trọng. Việc này nhanh chóng trở thành chủ đề bàn tán trên mạng xã hội khi những bức ảnh chụp cô ta tại bệnh viện bị rò rỉ. Vụ việc làm dấy lên sự chỉ trích từ phía luật sư của Myrta, cho rằng chính quyền đã không đảm bảo đủ an ninh an toàn cho thân chủ của mình, khiến cô ta có thể bị đe dọa bởi những người dân có ý định trả thù. Tuy nhiên, chỉ 3 ngày sau khi ca phẫu thuật thành công, Myrta đã bị đưa trở lại nhà tù. Quyết định này dựa trên mức độ nghiêm trọng của tội ác mà cô ta đã gây ra, đặc biệt khi nạn nhân là một đứa trẻ chưa thành niên.
để đảm bảo an toàn và tránh gây thêm bức xúc trong dư luận. Phiên tòa tiếp theo sẽ được quyết định tổ chức mà không có sự tham dự của giới truyền thông. Về phần Louis, trong phiên xét xử sơ bộ, luật sư bào chữa của anh ta đã nhấn mạnh rằng không tìm thấy bất kỳ dấu vết DNA nào của Louis trên cơ thể nạn nhân. Lập luận này được đưa ra nhằm bảo vệ thân chủ trước những cáo buộc liên quan, nhưng nó vẫn chưa đủ để xóa bỏ mọi nghi ngờ về vai trò của anh ta trong vụ án. Trong nỗ lực bảo vệ thân chủ, luật sư của Louis đã cố gắng bác bỏ các cáo buộc của công tố viên. Nhờ lập luận thuyết phục, anh ta đã đạt được thành công một phần khi thẩm phán cho rằng bằng chứng chống lại Louis là chưa đủ thuyết phục. Kết quả là Louis chỉ bị quản thúc tại gia, đồng thời bị cấm rời khỏi đất nước trong thời gian cuộc điều tra vẫn đang triển khai. Ngược lại, các luật sư của Mita không đạt được kết quả tương tự. Mặc dù đã nỗ lực, tòa án vẫn quyết định rằng Mita sẽ tiếp tục bị giam giữ cho đến khi có phán quyết cuối cùng. Giai đoạn đầu tiên của phiên tòa xét xử vụ án Melissa Chavez được tổ chức tại Tòa án Bảo lãnh ở thành phố Coquimbo vào cuối tháng 4 năm 2023. Trong phiên tòa, bên công tố đã trình bày chi tiết toàn bộ chuỗi sự kiện dẫn đến sự ra đi của Melissa. Họ tiếp tục khẳng định rằng tất cả bằng chứng thu thập được đều chỉ rõ Mita chính là thủ phạm. Theo họ, động cơ của hành động tàn ác này xuất phát từ lòng ghen tuông bệnh hoạn khi cô ta coi con gái mình là đối thủ. Đến ngày 17 tháng 5 năm 2023, Tòa Bảo lãnh La Serena đưa ra phán quyết nhất trí, khẳng định các bị cáo phạm tất cả các tội danh bị cáo buộc. Bên công tố sau đó đã gửi lời cảm ơn đến cộng đồng dân sự và các đồng nghiệp, đặc biệt là các chuyên gia pháp y tại phòng thí nghiệm Santiago vì sự hỗ trợ quan trọng trong cuộc điều tra. Ngày 27 tháng 5 năm 2023, tòa án chính thức tuyên án Mita Adolph 33 năm tù, trong đó có 18 năm cho tội gây án mạng và 15 năm cho tội đốt phá. Luis Santana bị kết án 10 năm tù vì tội tấn công và lợi dụng thường xuyên đối với Melissa Chavez. Cả hai bị cấm tham gia bất kỳ hoạt động nào liên quan đến trẻ vị thành niên trong tương lai. Dù những bản án này không thể mang Melissa trở lại, nhưng vẫn phần nào mang lại sự an ủi cho những người dân đất nước Chile. Nhiều người cảm thấy hài lòng khi công lý đã được thực thi, thể hiện tính hiệu quả và sự công bằng trong hệ thống pháp luật. Các bạn nghĩ sao về tội ác khủng khiếp phá nát tình mẫu tử của Mita Adolph? Hãy cùng để lại ý kiến bên dưới phần bình luận để trao đổi thêm nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những vụ án kinh điển khác trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.